thầy cho nó là thầy thuyết lâu chưa bác? Thầy thuyết pháp lâu chưa? Mình làm điều thiện bỏ điều ác ấy là tu phát nguyện, tu tịnh Phật ấy, bỏ những cái ý em nói là thầy thuyết pháp lâu chưa? là tu thôi. Thì bao nhiêu tuổi thì mới đi tu được? Tùy theo người nào giác ngộ, mà từ 1 tuổi cùng tu, từ khi đang trong bụng cùng tu. Chẳng hạn như là cái người chân tu á, đời trước họ tu rồi họ phát nguyện, từ khi nào sinh ra cái là họ cùng tu luôn, là họ giữ giới. Khi nào mà thấy căn duyên của mình đấy, căn cơ của mình thì khi nào mà mình cứ làm điều gì, mình đừng có làm điều ác là tu kết quả như thế nào thôi. Chẳng hạn như là tu có nhiều bậc tu là để đạt được giàu có, đạt được quả báo, quả này quả kia, hay là tu để thành chánh đẳng giác, tu để thành độc giác Phật, tu để thành A La Hán, tu để thành quả Phất Lai, tu thành quả Nhất Lai, tu thành quả Dự Lưu, hay là tu thành quả trở lại làm người, hay là tu làm địa ngục, hay là tu súc sanh. Giờ nếu mà mọi người mà tu để vào địa ngục thì vậy không, cứ trộm cắp súc sanh làm ác ấy, ở đời rồi tu theo đường đó chắc chắn đến địa ngục. Nếu mà làm đó cùng tu đấy, nhưng mà họ không biết tu luyện, nhưng mà mình biết rồi, luyện theo đường này mình không luyện theo mà đường ác ấy mình không luyện, mình luyện cũng là đều tu cả, cũng đều tu luyện cả. Chẳng hạn như là tu luyện mà cứ luyện võ thuật đấy, trộm cắp là cũng phải tu luyện rồi. Không tu luyện nhá, mọi người không tu luyện làm sao trộm cắp được. Mà tu luyện theo đường đó là sẽ rơi vào quả, mình không luyện nữa, mình không có tu luyện theo đường đấy. Đó là cùng tu luyện, nhưng mà giờ mình tu luyện đó là mình không có làm tu luyện là tùy theo người này nghĩ nó là tu luyện cái gì. Chẳng hạn như tu luyện thần thông, tu luyện khinh kỹ công, nội công cùng tu luyện thân như thép ấy. Nhưng mà giờ tu luyện mà theo chánh đẳng giác Như Lai Phật Thích Ca Mâu Ni dạy thì bỏ cái điều ác thì làm điều thí, tu thiền định trí tuệ. Còn tu mà đấm đá nội công như thế, tu hay trộm cắp, tu tà dâm, tu dâm dục, tu nuôi láo ấy, tu những cái trò đó thì mình không tu. Như là phải tùy theo như thế nào người đó hiểu tu ấy là tu luyện. Còn như con thì con hiểu con tu luyện thì làm theo lời Phật Thích Ca Mâu Ni dạy là tu, còn làm trái thì không phải tu. Di Đà Phật. Thầy cho con hỏi là địa ngục là một cõi địa ngục hay địa ngục là ở trong tự tâm của mình? Địa ngục là có cảnh giới địa ngục do nhân duyên người này, tâm của người này làm ác dẫn đến địa ngục. Do tâm của người đó mà làm thiện thì không có địa ngục. Cái tái sanh là không có địa ngục. Địa ngục chỉ mở ra hai đường. Mở ra là một là khi mình sát sanh trộm cắp nhiều làm điều ác, thì khi đó khi thân hoại ngay hiện tại mình sống khổ rồi, khi chết lại tái sanh vào cảnh giới địa ngục đó. Không phải là nói là cõi. Trong cái cảnh giới đó nó chung trong một cái cõi tam thiên đại thiên thế giới đấy, một cõi Phật nó ở trong ấy, như cõi chư thiên, cảnh giới chư thiên, cảnh giới đâu xuất, cảnh giới đà thiên hay là cảnh giới phạm thiên giới, nó đều một cái cảnh giới sống của con người, hay là cảnh giới người, hay là cảnh giới trâu bò súc sanh đấy, là giống như địa ngục đó, nó cùng một cảnh giới giống như súc sanh vậy, như trâu bò lợn đấy, là nó là cảnh giới là súc sanh. Địa ngục, còn cảnh giới mà địa ngục thì mình mắt thường mình không nhìn thấy được, ngạ quỷ mình cũng không nhìn thấy được, mình chỉ có nhìn thấy được hai cảnh giới đó là con người với lại cây cỏ súc sanh đấy thôi. Đó thì mình nhìn thấy được hai cảnh giới đó, còn 4 cảnh giới mình không thấy. Còn cảnh giới niết bàn nữa mình cũng không thấy luôn. Vậy cái cảnh giới là tức là địa ngục và cực lạc thì hiện giờ mình có cảnh giới địa ngục cực lạc có cả có và cả không có. Đối với những người giải thoát A La Hán họ là cảnh giới niết bàn, còn có địa ngục với những người làm ác là có ở đó. Thế tức là khi phải chờ đến nơi mà lúc mình gọi là vãng sinh ra, khi mà giờ cái cảnh giới giờ con nói với thầy hiểu nhé, như bác hiểu nhé, giờ như mà Phật Thích Ca Mâu Ni ấy là họ rơi vào cảnh giới niết bàn mở cho họ, mở cho Phật Thích Ca Mâu Ni. Nhưng mà như Đề Bà Đạt Đa là cảnh giới địa ngục mở cho họ, là có địa ngục. Nếu mà nói không có thì Đề Bà Đạt Đa đang ở địa ngục thì họ là ở cảnh giới địa ngục. Còn mà nói mà không có niết bàn thì cái Phật Thích Ca bây giờ đang ở niết bàn, là ngài đang ở trong đấy. Cảnh giới mở ra cho những cái người đấy, ai chẳng hạn như giờ do nhân duyên, do duyên này mở ra. Nhưng mà giờ một vị chánh đẳng giác khác thấy là có Phật Thích Ca đang ở trong niết bàn, họ thấy được mà có Đề Bà Đạt Đa ở trong địa ngục thì họ nói là có cả địa ngục và có cả niết bàn, thấy hai cảnh giới đó họ đều thấy, họ đều biết.
Nhưng mà có một người thì chỉ thấy một cảnh giới đó, không thấy cảnh giới khác. Có một người chỉ thấy niết bàn nhưng không thấy cảnh giới khác. Chẳng hạn như các bậc A La Hán, họ chỉ thấy được niết bàn nhưng họ không có thấy những cảnh giới khác nữa. Hay thì họ biết từng đấy, gọi là lõi tứ khú đấy. Có cả không có ở trong đấy, có đầy đủ đâu. Không, con đang hỏi họ nói là cái cảnh giới địa ngục với cảnh giới cực lạc thì hiện trong cái cuộc sống của con người này mình có hay không? Ngay hiện tại cũng có, và ngay cả khi quá khứ ở chỗ khác cũng có. Đó tùy theo cái con người đó hiểu trí tuệ của họ thấy ấy, họ biết cái nhãn quan của họ, cái trí tuệ họ thấy thì họ thấy có, và họ không thấy thì họ thấy không có. Không, nếu mà một người nào hiểu được ra rồi thì họ đâu còn có. Đúng rồi, thì đâu họ biết đó, họ không nói nữa đâu. Nhưng mà cái người mà chưa đấy thì lại cãi có và không ấy. Để nói ra để tôi có thấy đâu, lý luận đem ra lý luận để cãi nhau. Ông nói có niết bàn, tôi nói không có ấy. Đâm ra hí luận rồi cãi cọ lần nhau rồi cho khổ thế thôi. Nhưng mà đối với những cái người đó thì thôi, ông cho là niết bàn thì ông có niết bàn, mà ông cho không có địa ngục thì kệ cho ông ấy, chứ mình lại đi cãi nhau với người trứng có trước với gà có sau nữa. Thôi cái đấy A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Nên là những cái đó mình không nên tranh cãi. Đâm ra người này nói là có một cực đoan, chẳng hạn như cãi nói là tôi nói gà có trước, ông nói trứng có sau, đi cãi nhau đau khổ chứ cuối cùng chả giải quyết được cái gì cả. Tại vì mình cũng không biết được gà trước trứng sau nữa, cũng có địa ngục ngạ quỷ âm mình ngồi mình nói á. Nhưng mà mình có niềm tin được Như Lai nói có sẽ được an lạc hạnh phúc làm thiên, để đem đến điều lành thì mình làm theo. Còn mà mình nói chắc chắn sát sanh đọa địa ngục như mà anh hồi nãy nói đấy, khi mà mình nghe theo họ làm theo rồi thấy rất là khổ, thấy là cắn rất là trong lòng đó, đó là địa ngục, rất khổ đau cho mình. Đó là tránh cái này. Mình thấy trực tiếp của mình như thế, nhưng mà khi mà mình giữ giới được, mình an lạc được, mình không có chuyện gì là mình đâu có ăn cái gì đâu, mình thấy rất là an lạc. Đó là niết bàn. Lúc đấy là niết bàn. Vâng, đó niết bàn ngay hiện tại. Nếu người nào mà sân giận thì đấy là địa ngục thôi. Đó, cả hiện tại cả địa ngục nữa. Sân giận thì là hiện tại, còn như thầy đây rất an lạc thì là đây là có niết bàn rồi. A Di Đà Phật, thầy cho con hỏi là con nghe nói là cái cận tử nghiệp là cái điều rất là quan trọng. Thì nhiều người có thể trong cuộc sống làm nhiều việc ác, nhưng đến lúc sắp chết họ phát tâm thiện và chỉ 10 câu niệm Phật A Di Đà, họ cũng có thể về được Tây Phương Cực Lạc. Nhưng nhiều người cả cuộc đời làm thiện, nhưng đến khi sắp chết lại nổi tâm sân hận với người khác, cũng có thể rơi vào ngạ quỷ súc sinh. Điều này có đúng không ạ? Đúng như thế. Người ta làm ác nhưng mà trước khi cuối người ta có phát tâm thiện đấy, nhưng mà nó đi ngược lại một cái là cái người làm ác đó trước khi cần tử nghiệp không đủ để tỉnh táo nói được, toàn rơi vào si mê, cho cơm ăn rồi nói chưa, rồi quấn áo quấn chiếu rồi không biết con nhận biết được cái gì, si mê như thế sẽ không biết A Di Đà mà hướng thiện được. Cái người ác đó là rất là khó, chỉ có gặp những cái trường hợp là Như Lai hay là Đại Phước hay là A La Hán, những cái bậc đó thì họ đứng trước nhiều cái đức độ của họ để họ khai thị cho thì mới thoát được, chứ còn không gặp, không có cơ duyên đấy thì những cái người mà làm ác hay kiểu gì cũng như thế, không chạy được. Còn những cái người làm thiện á, cho dù họ ấy rồi sau này đến khi đó cơ duyên tới tự nhiên họ nhớ ra những cái niệm đó họ làm thì thấy chắc chắn hơn. Còn cái người làm ác ấy thì ít khi, hiếm có lắm, chỉ có gặp may mắn giống như trúng số độc đắc thôi. A Di Đà Phật. Cũng có thầy bảo là thời mạt Pháp này thì chỉ có pháp môn tu tịnh độ là pháp môn dễ đưa con người ta đến giải thoát nhất. Điều này có đúng không ạ? Đây gọi là chưa phải là thời mạt Pháp, đây đang là thời kỳ tưởng Pháp, nên là có cả tu các pháp môn 37 phẩm đạo đấy, tứ niệm xứ, có cả niệm Phật, có cả cái kia, có cả Nam Tông nó mới thành ra như thế. Nhưng mà đến khi mà thời mạt Pháp là không có cái gì nữa cả. Không có ai biết tu, không có thiện nữa, nó không có pháp nữa. Nó mà đây đến khi thời kỳ con người 10 tuổi ấy, lúc đấy có 3 trung kiếp, đau binh với trung kiếp bệnh tật với trung kiếp đói khát, thì không có một chữ thiện này, lúc đấy là nó mạt pháp ấy, không có đường nào cả. Lúc đó thì niệm Phật cũng chả có là luôn. Nhưng mà như ở thời hiện tại thì có phải là tu tịnh độ niệm Phật là con đường dễ nhất không?
tu tùy theo, người này cho niệm Phật là dễ, người kia tu tứ niệm xứ là dễ, người kia tu Nam Tông, tại vì bây giờ cũng có cả Bắc Tông, có cả Nam Tông, có cả Thiền viện Trúc Lâm mà. Tùy theo người này cho cái này là dễ theo căn cơ, theo nhân duyên của họ, chứ đâu phải là nói là cái này dễ hơn cái kia đâu. Đúng rồi. Chẳng hạn như đi học có 12 mấy môn văn toán lý hóa đây, ông này tôi cho học hóa là giỏi dễ, còn ông kia hóa khó, học văn là dễ, tùy theo cái căn duyên với cái của họ đấy, họ đi theo đó, hai pháp môn của họ mà thuần duyên á thì họ nói là cái này dễ, cho nên mình đâu có nói là cái này dễ cái kia khó được, cái gì mà hợp lý. Dạ, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Cô kia muốn hỏi thầy. Vâng. Dạ con kính bạch thầy. Nó to lên. Nay tất cả hàng Phật tử chúng sinh chúng con cũng có chút duyên lành được về đây để chiêm bái thầy, thì con mong thầy là Phật Bồ Đề tỏa bóng mát cho chúng con tu học trên con đường Phật pháp. Và con xin bạch thầy, con mạo muội con hỏi thầy là chúng con đang tu tịnh độ, thì thứ nhất là chúng con muốn phát nguyện vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc, và thứ hai nữa là hàng ngày có lên phát nguyện vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc không, và thứ ba là có nên giữ giới ăn chay trường để mình theo chân ngài A Di Đà Phật về Tây Phương Cực Lạc không, hay là ăn mặn ta phát nguyện cũng được về Tây Phương Cực Lạc. Thì con mạo muội con bạch thầy chỉ giáo cho chúng con những lời pháp nhũ. Con Nam Mô A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Mọi người vẫn cứ tu niệm Phật, đừng có ăn mặn ăn chay, tu tịnh độ, thường phát nguyện, tu về cõi Tây Phương, phát nguyện tu thành vô thượng chánh đẳng giác, thường xuyên niệm, giữ giới, tu hành cho mình để được về Tây Phương. Những cái điều 3-4 điều đó là điều tốt, điều nên làm. Còn cái điều mà phát nguyện ăn mặn đó thì không nên làm. Vay mượn thịt chúng sanh mà ăn nữa không ngon thì không có tốt đẹp gì cả. A Di Đà Phật. Con bạch thầy, con hỏi nốt là ngày nào chúng con cũng niệm Phật nhất tâm, và đi đứng làm thế nào để niệm Phật nhất tâm, và đi đứng chúng ta niệm Phật A Di Đà mà 6 chữ hồng danh hay là 4 chữ thì tốt hơn ạ? Mọi người muốn hữu duyên niệm 4 chữ cũng được, 6 chữ cũng được, A Di Đà Phật cũng được. Với cái hiểu đó là niệm A Di Đà Phật đó là giới định tuệ, phải có giới tu hành, chẳng hạn nếu mình giữ rồi mình nói là A Di Đà là giới như thế nào, là định như thế nào rồi mình học, chứ không phải đọc suông như thế. Rồi mình nói là giới như thế nào thì giới là những cái gì, giới là không có sát sanh, không có trộm cắp, thì cứ giữ những cái giới đó biết là nó là A Di Đà. Có định có tuệ là A Di Đà Phật đấy, là từng đấy 6 chữ hay 4 chữ mình cũng quy ra, đó là có giới, có định, có tuệ là A Di Đà Phật, là mình niệm như thế. A Di Đà Phật. Với lại mình phát tâm thành cái vô thượng tịnh đẳng giác, rồi mình niệm cái A Di Đà Phật đấy, mình làm sống bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tu thiền, tinh tấn đấy, 6 cái 35 mật đấy mình phải làm cho được. A Di Đà Phật. Thiền định. A Di Đà Phật. Quay không? Bạch thầy vô gì cho con được phép hỏi ạ? Tức là đấy thì cũng có các đạo hữu muốn con bạch thầy nào bây giờ chúng con tu các môn tịnh độ luyện Phật, nhưng mà bọn con chưa nhất tâm được, thì con bạch thầy là bố thí bọn con nên niệm Phật như thế nào để được nhất tâm ạ? A Di Đà Phật ạ. Mọi người niệm Phật chưa được nhất tâm đó là do mọi người sống chưa có bố thí viên mãn, với lại chưa có trì giới, chưa giữ giới, chẳng hạn như 5 giới nhiều khi chưa tròn hay là cái gì thì không nhất tâm được. 8 giới rồi 10 giới, mọi người khi nào cũng giữ được 10 giới cái là niệm Phật là nó không loạn đâu. Mọi người còn nhiều cuộc sống ấy, thế gian này, chồng con này, tiền bạc này, lo cái gì là nó loạn. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Do giới không có định nó không được, có giới thì có định, mất giới thì mất định, nó loạn. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Đúng rồi, tâm mình chưa niệm nó đã loạn đấy, chứ còn niệm thì tại vì khi mà mình chưa đủ thanh tịnh và niệm ấy thì lại làm cho mình đau đầu hơn nữa. Tại vì cái chỗ mà nói như thế này này, mình khi mà mình chưa đủ cái tâm thánh và làm cho ô uế thì mình lại vô tình hủy bán ở trong á, lại mình lại đau khổ trong á. Nên là mình giữ giới, mình niệm Phật thì nó không bao giờ loạn. A Di Đà Phật. Ở nhà là đã loạn rồi. A Di Đà Phật.
Con bạch thầy con xin phép thầy và xin tất cả đạo tràng chúng ta đã gặp được thầy, thì con xin tất cả chúng ta chắp tay trang nghiêm ngang ngực và niệm 10 niệm để đúng đức thầy ạ. Được rồi, A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Vâng, A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này mang cho liêm Phật tịnh độ trên đền bốn đông thăng dưới cứu bờ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh cực lạc quốc. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi dẫn đạo sư A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Mọi người trong hạnh phúc niệm Phật là an lạc rồi. Dạ, A Di Đà Phật. Vâng. Vâng. Nhất tâm. A Di Đà Phật cho mọi người.